Magic Milan Hotel Cartela Way. Aku tak lupa. Nè, cho em đọc phát hạt rộ rộ thật là tròn thằng á. Cung hẹn rồi. Phát hạt rộ rộ thật là tròn thằng, giặc hì rộ cái đó. Giặc hì, năm mà giặc này ở phát, cái phát. Thìเราฝากเป็นกับตัวงอแล้วฝากเป็นที่สอนยังไงกันตัวนั้น Được đó.ถ้าให้เราสอนที่กับแต่กับเจ้าว่าจูช่วยอันนั้น Cảm tục.